Anh chàng này chỉ dùng một quả cầu lửa cơ bản thôi mà làm giáo sư đứng hình luôn, chả là trước đây. Anh ta bị bệnh chật trội ma lực, nghe đã thấy yếu đuối rồi, sinh ra cơ thể đã nhỏ yếu, không chịu nổi tí tẹo ma lực, thế mà giờ lại đánh bại thiên tài số 1 của học viện, quá là vi diệu. Nhưng mới đây thôi, Raymond vẫn còn là một lính đánh thuê ba xu, lăn lộn dưới đáy xã hội. May mà thần may mắn cuối cùng cũng tặng cho anh cái vé hồi sinh về khởi điểm ban đầu, sau khi Raymond vượt qua bài kiểm tra của giáo sư Herbert. Anh liền lao thẳng vào thư viện, mà thư viện này không giống cái thư viện sinh viên thông thường đâu nhé. Tầng 1 của nó rộng ngang 4 sân bóng đá. Lôi đại một quyển sách trên giá ra là có thể gây bão trong giới pháp thuật luôn. Nhưng khi Raymond đang ngập trong biển sách, đột nhiên anh thấy lạnh sống lưng. Toàn thân nổi da gà, quay lại nhìn thì chẳng thấy ai. Trong lúc đang bối rối, thì từ phía sau vang lên giọng nói nhẹ nhàng, nhóc con, ở đây này, và đó là ông trùm tháp pháp thuật, Dahlia. Danh tiếng của ông vang danh khắp trốn. Dahlia không chỉ là một trong số ít pháp sư bậc 8 còn sống, mà dù đã ngoài 80 tuổi, ông vẫn giữ phong độ đỉnh cao nhờ ma thuật. Dưới sự dẫn dắt của ông, tháp pháp đã trở thành trùm cuối trong các tháp pháp thuật. Nhưng điều khiến Raymond ngạc nhiên nhất là Dahlia rút ra một cây kẹo mút và dịu dàng đưa cho Raymond. Quá ư là lạ lùng. Sau đó ông hỏi Raymond, này nhóc, làm sao mà cậu vào được thư viện dành riêng cho giáo sư thế? Raymond trả lời rằng cậu được giáo sư Herbert đồng ý. Nghe thế, Dahlia mỉm cười, bảo sao cậu học được những thứ vi diệu thế? Thực ra, Dahlia đã nhìn thấu cơ thể của Raymond rồi. Ma lực của cậu sắp bùng nổ, ổn định một cách kỳ lạ. Ở tuổi này mà có sức mạnh như vậy thật là hiếm có. Nhưng dưới cái nhìn của Dahlia, Raymond chỉ cảm thấy run rẩy. Ông đến gần vỗ vai an ủi. Đừng lo, ta không định làm gì cậu đâu. Cậu không phải kẻ xấu, nên ta không có ý định dạy dỗ. Nghe thế, Raymond thở phào nhẹ nhõm, cúi đầu cảm ơn, nhưng ngay sau đó chỉ nghe thấy tiếng gậy gõ đất. Dahlia biến mất như chưa từng xuất hiện. Câu cuối nhẹ nhàng vang vọng trong không trung. Nhóc à, phải lớn lên cho đàng hoàng nhé. Cho đến khi rời khỏi thư viện, Raymond vẫn không ngờ mình vừa gặp Dahlia, ông trùm tháp pháp. Thật là một cuộc gặp vượt ngoài mong đợi. Nhưng khi Raymond định về ký túc xá thì bị chặn lại. Bọn kia bắt đầu châm chọc, thằng nhóc yếu đuối như mày, dù có đọc bao nhiêu sách của giáo sư thì vẫn chỉ là phế phẩm thôi. Mày có cố gắng thế nào cũng chẳng đáng một xu. Raymond chỉ đáp lại bằng ánh mắt lạnh lùng. Chẳng bao lâu nữa, chúng sẽ hiểu thế nào là nỗi sợ thực sự. Và rồi giờ học thực chiến ma pháp đầu tiên của Raymond đến. Tờ hơi eo quy tắc. Học viên được gọi tên đầu tiên sẽ chọn đối thủ. Thường thì giáo sư sẽ ưu tiên những học viên yếu hơn để họ có cơ hội cọ sát với người cùng trình độ. Ở kiếp trước, The Aim Honor luôn là người bị gọi tên đầu tiên. Nhưng lần này, tất cả mọi người đều ngạc nhiên khi người đầu tiên lên sàn lại là Anon. Anon đi ngang qua giáo sư, nở một nụ cười nham hiểm. Thì ra, anh ta đã móc nối với giáo sư từ trước, để lần này có cơ hội đập Raymond như một trận ra trò. Hắn ta ngạo mạn hét lên, này thằng kia, mày ngẩn ngơ gì thế? Còn không mau lết xuống đây mà đấu. Trong khi đó, ở văn phòng giáo sư Herbert, một vị khách không ngờ tới xuất hiện. Không ai khác chính là ông trùm Dahlia. Sư phụ của Herbert. Ông ngồi xuống ghế, thản nhiên hỏi, nghe nói ngươi đã đưa giấy phép vào thư viện giáo sư cho một học sinh. Herbert lo lắng hỏi, không lẽ thằng nhóc đó gây ra chuyện gì sao? Nhìn biểu cảm của học trò cũ, Dahlia chỉ cười nhẹ, lâu rồi mới gặp một người thú vị như thế. Herbert cúi đầu, đúng vậy. Raymond bị mắc chứng bệnh hiếm, ma lực chật hẹp, nhưng chưa kịp nói hết câu, Dahlia đã cắt ngang. Mắt mũi ngươi kém rồi, thằng nhóc đó đã vượt qua vấn đề của mình từ lâu rồi. Giờ nó đã là pháp sư nhị hoàn. Chuyển cảnh một phát, Raymond nhận nhiệm vụ từ hệ thống, chiến thắng trong cuộc đối luyện ma pháp, phần thưởng là chế độ cấp thấp và mở rộng 40 kg không gian ảo. Raymond mừng rơn trong bụng, không gian ảo là thứ mà chỉ pháp sư nhà giàu mới có, chứa được mọi thứ trừ sinh vật sống. Đúng lúc đó, Anon bực bội hét lên từ dưới sàn đấu, còn đứng được trên đó làm gì? Sợ quá muốn sống thì quỳ xuống mà cầu xin. Raymond nghe xong cười phì, cầu xin hả? Ngươi có dám nói lại câu đó lần nữa không? Ma lực từ Raymond lập tức bùng nổ, đồng thời chuông báo vang lên, trận chiến chính thức bắt đầu. Anon nhanh chóng triệu hồi quả cầu lửa nhị hoàn, phóng thẳng về phía Raymond. Nhưng Raymond chỉ khẽ giơ tay, dùng một chiêu nhẹ nhàng hất văng ngọn lửa trong sự ngỡ ngàng của mọi người. Chưa hết, Raymond còn đẩy ngược cả làn sóng nhiệt về phía Anon. Thấy Anon đang cạn kiệt ma lực,
Raymond liền tung chiêu hỏa tiễn. Ngay khi Anon yếu thế, một mũi hỏa tiễn của Raymond bay như sao băng thẳng tới. Anon cố chống cự, nhưng tiếng nổ vang dội khắp đấu trường. Anon run rẩy chỉ vì đỡ một đòn. Hai tay hắn còn đang run, chưa kịp lấy lại sức thì bùm, hỏa tiễn thứ hai của Raymond đã sẵn sàng. Không cho Anon một giây thở dốc, Raymond tiếp tục tấn công. Trên khán đài, các giáo sư phải trầm trồ. Cậu ta hiểu ma pháp sâu thế này sao? Anon liền dùng tấm khiên lửa nhị hoàn, ngăn chặn mọi đòn lửa của Raymond. Chỉ cần cạn ma lực, ta sẽ thắng dễ thôi, Anon nghĩ bụng. Nhưng hắn không ngờ rằng đó chính là kế của Raymond. Raymond giải trừ kiếm lửa, chuyển sang phong ma thuật phong tiễn. Khi tấm khiên bị phong tiễn đâm nát, các giáo sư chỉ biết toát mồ hôi lạnh. Thằng nhóc này thật sự là Raymond sao? Trong khi đó, Anon đã bị trọng thương và quỳ gục xuống sàn. Đòn tấn công ma pháp khiến Anon suýt tắt thở. Raymond không để hắn kịp hoàn hồn. Trong tích tắc, cậu đã ở trước mặt hắn. Tung một cú đấm mạnh vào ngực, cú đấm như mưa rơi. Thầy giáo được mua chuộc hoảng hốt hét lên. Ngừng lại, đây đâu phải đấu ma pháp nữa. Ngừng ngay lập tức. Nhưng giáo sư Huber vẫn bình tĩnh bảo. Ngươi nhìn kỹ xem. Raymond đang làm gì vậy? Giáo sư kia sững sờ khi thấy ma lực bao quanh cơ thể Raymond giống như khí đấu của kỵ sĩ. Ngay cả Huber cũng không hiểu Raymond đã làm thế nào. Ông chỉ đứng nhìn đầy tự hào, ngươi đã làm được rồi. Anon cuối cùng cũng mất khả năng chiến đấu và ngất đi. Trên khán đài, các giáo sư toát mồ hôi hột. Nếu việc này mà lọt ra ngoài, phe của Fred chắc chắn sẽ không để yên. Huber liền nhắc nhẹ giáo sư kia, đừng ngây ra nữa, mau tuyên bố người chiến thắng đi. Tiếng nói vang lên khắp đấu trường. Ta tuyên bố, người chiến thắng là Russell Raymond. Tuy nhiên, sau khi chiến thắng, Raymond lại khiến mọi người choáng váng với quyết định của mình. Cậu chỉ tay lên phía trên. Tôi muốn tiếp tục thách đấu đồng thời. Hệ thống nhiệm vụ cũng thay đổi luôn. Phần thưởng nhiệm vụ, thắng liên tục sẽ nhận được phần thưởng còn khủng hơn nữa.